cái tinh. Quá vô tiếp đại lại nha mọi người. Còn chúng mình 410.000 giá bèo luôn không bao ship nè. Một 70. Con này không có tem, máy móc nguyên bản gì hết. Vậy vậy hơi nè. Căng không? Chân là mình gắn vô để thử máy ra mọi người. Máy móc nguyên viên. Con này tính mọi người 1 triệu rắn nha, 1 triệu. Đây 180, can đẹp, can chụp ăn. Tính đặt bình xăng về mà đặt trên Lazada nó gửi chậm quá, mấy người đặt được nha, tôi công chuyện nhiều quá. Mua bình xăng dưới vô 780 gì đó, lắp vô can chụp ăn. Cua rồi mọi người. Bình xăng phải chắc lóc.
Cái này xin mọi người 1.200.000 nha, 1.200.000 không bao ship nè. Đây dọn kho ghế chảo, tất cả đồ dịch được hết nha. Thôi nè, thôi nè, có con này đẹp lắm không? Ốc ốc à, 4 con 600.000, mặc sức lấy đồ nha mọi người, bình xăng đồ nguyên hết nha, không có nào bể nha, nguyên hết nha, giật ngon là đó nha. 600k Makita về mặt thiết kế. Đây là cưa 140 rất đẹp, nguyên bản luôn. Bể đây chút xíu mọi người. Đồ chén bát gì kia hết ha. Zin hết toàn bộ. Thôi nè. Bắp chuối này xài đã lời luôn nè mọi người. Không đó. Cắt đây. Máy nguyên gì nữa nha. Cái đến mọi người chịu qua nha. Đây, giá bèo tốc độ. Rẻ tiền mau xây. Đây. 281. Số series nè. Thần xây luôn nha. Tầng nó xây 360 độ luôn. Đầu bò chén bát in hết. Mọi người giờ mấy hàng chén của nó nè. Nè. Chén nó mới gì nè. Ốc 7 màu luôn. Nghe te luôn.
nước xi nữa nè. Rồi, thấy không? 281 FE. Rẻ tiền mau xây lần này nè. Còn xây 360 độ dữ dằn không? Mấy này xài sướng lắm mọi người, rẻ tiền. Cái 253 mà còn đập cước được mà này 281 lần. Nhìn hết nha. Cái đầu bò của nó là thấy mê này. Tắt nằm sau lưng nè, bình xăng đồ là nguyên xi hết, máy móc nguyên bản. Chạy rất mạnh nha. Hai năm ba sao bằng nó, 230 là bình xăng trên đó. Dàn cân của nó tuyệt vời, đầu bò luôn. Phải nói với cái đầu bò tuyệt vời, bằng mới tin. Cần xây luôn, quá dữ. Ốc tán thì còn đẹp trai không? Máy queo. Cây tính mọi người 950.000, quá bèo luôn. Ở cái dàn cân này không nè, cân này không 400.000, cần 400-500 ngàn á. Cái đồ ấy cần là 400-500 ngàn, 500 ngàn. Còn xây nè, còn xây này chỉ chừng hư mọi người đi kiếm là giá giả đó, khó hư lắm. Còn mới tin dây nhợ ghi hết 950.000 không bao ship nha. Rồi cảm ơn mọi người theo dõi clip nha. Có gì liên hệ với mình là 0785 080 530. Máy cưa máy cắt cỏ Biên Nguyễn. Rồi chào mọi người buổi chiều luôn nha. Chúc mọi người mạnh giỏi.